Là cái món tàu hũ ki mình tẩm chao chiên giòn nè các bạn. Cái món này mình để dành mình ăn chơi ha. Hoặc là các bạn ăn có thể ăn với bún ha. Rất là bắt luôn các bạn. Mình ăn còn nó như thế nào nha các bạn. Rồi cái món tàu hũ ki này mình ướp với mình tẩm với chao ha. Nó mình chiên lên nó giòn ha các bạn, béo, thơm cái mùi của chao. Chấm với lại một xíu tương ớt ha, là nó rất là bắt nha các bạn. Rồi đây là hấp dẫn ha. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp luôn cùng mình nha. Mời các bạn. Mình sẽ chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là tàu hũ ki mình tẩm với chao mình chiên nha các bạn ha. Trước tiên thì mình sẽ có nguyên liệu, thì mình chỉ có nguyên liệu thì nó rất là đơn giản các bạn. Mình chỉ cần có 2 miếng tàu hũ khô nè, tàu hũ ki khô nha các bạn ha. Rồi bây giờ tiếp theo thì sẽ có là 4 cái viên chao, 8 cái viên chao này nha các bạn. Các bạn chao cũ mới ngon nha. Chao mới thì nó còn hăng cái mùi rượu á, thì nó sẽ không ngon nha các bạn. Thì gia vị thì mình đơn giản thôi, thì mình chỉ có một ít bột ngọt ha, và một ít đường để mình dần dịu cái chao của mình xuống, tại vì cái chao nó hơi mặn các bạn. Đường thì các bạn, cái món này thì mình chiên thì các bạn đừng nên để đường nhiều nha, bạn để đường nhiều quá thì nó sẽ dễ bị khét ha. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu vào bếp để chiên, để bằng thôi nha các bạn. Rồi bây giờ trước tiên thì mình sẽ đi cắt những cái cái bè này các bạn. Cái bè tàu hũ nó bị cứng này ha, thì mình sẽ cắt nó ra nha. Cái phần cứng này các bạn, mình chiên nó rất là lâu mềm. Rồi bây giờ mình sẽ cắt nó ra nha các bạn. Cắt hết cái phần cứng của nó ra rồi thì mình sẽ cắt nó ra. Các bạn chia cho nó bạn chia cái miếng vừa ăn thôi ha. Cái này thì mình cắt nó hơi dài ha các bạn, mình sẽ cắt đôi nó lại bớt đi. Rồi. Rồi các bạn làm như thế cho đến hết những cái 2 cái miếng tàu hũ của mình nha. Rồi bây giờ mình đã cắt nó xong rồi nè các bạn. Mình đã cắt nó ra miếng nhỏ như thế này xong nha ha. Cái này là tàu hũ khô nha các bạn, cho nên giờ mình sẽ đi nhúng nước đó ha. Các bạn nhúng sơ qua nước cho nó mềm lại ha. Đặng lát nữa mình ướp cái phần chao, mình tẩm cái phần chao lên á, mình quét cái phần chao lên nó sẽ dễ thấm hơn nha các bạn. Bây giờ mình đã đi nhúng tàu hũ rồi ha, mình đã đợi cho nó phơi, mình đợi cho nó ráo nước. Và trong thời gian đó mình đợi cho tàu hũ của mình, tàu hũ ki của mình ráo nước, thì giờ mình sẽ pha cái này nha các bạn. Cái phần chao này thì các bạn lấy cái thôi nha, đừng lấy cái nước nha. Đây là một ít bột ngọt với đường ha, và mình sẽ cho vô đây. Rồi mình sẽ tán mình nha các bạn.
mình tán cho nó mịn ra. Rồi đó các bạn, mình tán mịn như thế này là được rồi đó các bạn. Giờ mình coi coi cái phần đi ra ngoài coi coi cái phần tàu hũ của mình nó ráo nước chưa ha. Mình sẽ đem vô mình làm nha. Rồi bây giờ mình đã nhúng nước cho nó ráo rồi nè các bạn ha. Nhúng nước mình để cho nó ráo rồi nè các bạn thấy không? Miếng tàu hũ của mình nó mềm và nó trong, nó dai hơn, nó dai nha các bạn. Nó mềm cho mình dễ mặn ha, chứ để nó cứng mình rất là khó làm. Giờ mình sẽ lấy một miếng nha. Cái miếng này nó nhỏ nè các bạn ha. Mình sẽ lấy một miếng mình chảy ra như thế này. Thì mình sẽ, các bạn nhà các bạn có cây cọ á ha, thì các bạn để cái cây, nhúng cây cọ và mình chát lên đây ha. Còn mình thì không có cọ thì mình sẽ dùng một cái nhỏ như thế này nè. Các bạn để sẽ tán chát nó lên như thế này ha. Rồi các bạn có thể chát đều nó ra nha các bạn. Nếu mình chát cho nó đều cái miếng, tại vì hồi nãy mình đã dằn đường với lại bột ngọt rồi, cho nên cái tàu hũ của mình nó sẽ dịu cái độ mặn xuống, cho nên các bạn chát cũng vừa vừa thôi nha. Các bạn chát nhiều quá thì nó sẽ bị mặn ha. Các bạn muốn ăn nhiều thì chát nhiều cũng không có sao ha. Mình sẽ xếp nó lại. Rồi đó các bạn, mình đã làm được một miếng rồi nè. Thì các bạn làm như thế ha, cứ từ từ làm cho đến hết những cái miếng tàu hũ của mình nha các bạn. Các bạn để nguyên miếng như vậy cũng được, thì mình sẽ quấn từ từ ha. Hoặc là các bạn có thể mình cắt ra miếng nhỏ nhỏ á, cắt ra như thế này nè các bạn. Hoặc là các bạn cắt ra những miếng nhỏ nhỏ như thế này ha. Mình sẽ tẩm nó lên từ miếng, mình sẽ chiên luôn nha các bạn. Mình sẽ tẩm nó lên từ miếng như thế này. Các bạn mình sử dụng chao này là chao trắng nha. Các bạn muốn ăn có màu thì các bạn sử dụng chao đỏ ha. Hoặc là các bạn muốn ăn cay á thì mình có thể bằm ớt á các bạn. Bằm ớt để vô ha, cho nó cay cay ha các bạn. Như thế mình sẽ cắt từ miếng mình sẽ để lên nha các bạn. Các bạn mình đã làm rồi nè ha. Bây giờ mình sẽ đi lấy tăm hoặc là lấy cái đĩa các bạn sẽ ghim ha. Các bạn ghim cho nó lủng lủng vậy nè. Đó. Nè các bạn lấy nĩa ha, các bạn ghim gì nè, mình ghim cho nó lủng lủng vậy nè các bạn. Mình sẽ chiên cho nó thấm cho những cái miếng ở trong ha. Ghim hai bàn nha các bạn, ghim cho nó lủng nha. Hoặc là các bạn lát nữa mình chiên á, mình chiên rồi cái mình ghim á các bạn, ghim cho nó lủng ha, cho nó thấm tất cả các bệ trong gì nè. Mình chiên cho nó phồng lên cho nó giòn đều hết ha. Các bạn ghim cho nó lủng thế này nha. Rất là dai, các bạn ghim rất là khó lụng, khó ghim nè. Các bạn ghim cho nó lủng lên như thế này nè. Lần mà mình chiên á, nó sẽ có những cái miếng ở trong á, nó sẽ phì lên, nó cũng sẽ chín luôn, nó cũng sẽ phì lên luôn nha các bạn. Nếu các bạn không ghim thì nó chỉ có chín vàng hai cái miếng mặt ở ngoài thôi.
Rồi mình bắt chảo lên cho chảo nóng, mình sẽ chế dầu vô nha các bạn. Các bạn để hơi nhiều dầu một xíu ha. Mình chiên cho nó mau vàng nha. Rồi dầu mình giờ nó đã bắt đầu nóng rồi nha các bạn ha. Các bạn thấy dầu của mình nó bắn tim lên ha. Giờ mình sẽ cho cái miếng hũ này vô đây. Bạn thấy nó phì lên ha. Đó, nó phì lên vậy thì các bạn cứ lấy cái nĩa, các bạn cứ ghim nó đi, ghim cho nó phì bớt cái hơi của nó ra cho nó giòn thấm ở trong luôn nha các bạn. Dầu mình nó càng nóng thì mình chiên cái miếng tàu hũ ki của mình nó sẽ càng phì lên nha các bạn. Bây giờ nó đã vàng hết rồi, mình sẽ gấp nó ra nha. Rồi nè các bạn thấy không, mình chiên cái món này mình mần rất là mau rồi vậy nè. Giờ mình xong rồi nè các bạn. Các bạn cái rất là hấp dẫn ha. Rồi cái này mình ăn á thì khi nào mình ăn thì mình sẽ cắt nó ra nha các bạn. Giờ mình sẽ cắt nó ra ha. Bạn thấy không? Đó, các bạn nè, mình cắt nó ra nè ha, các bạn thấy không? Bên trong nó cũng rất là giòn luôn nha các bạn, nó phì lên luôn nè. Món này thì mình để thấy không, hấp dẫn nè. Bây giờ đến đây cái món tàu hũ ki của mình tẩm chao chiên giòn đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ha. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn.